Trong kháng chiến chống Mỹ, có 5 con đường chi viện cho chiến trường miền Nam. Đó là đường Trường Sơn trên bộ, đường ống xăng dầu xuyên Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh trên biển, đường Hồ Chí Minh trên không, và một con đường đặc biệt, không tiếng súng, tiếng đạn, không xe chạy. Một con đường hoạt động xuyên suốt của kháng chiến mà chưa từng bị địch phát hiện. Đó là con đường tiền tệ, vận chuyển tiền từ miền Bắc và nước ngoài vào miền Nam để mua nhu yếu phẩm phục vụ cho cuộc chiến. Trong 10 năm hoạt động, con đường đã chi viện hàng trăm triệu đô la cho chiến trường, góp phần vào thắng lợi chung của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Con đường này đã hình thành như thế nào? Sau năm 1954, đất nước bị chia cắt. Miền Bắc xây dựng chủ nghĩa xã hội và tập trung sức người sức của chi viện cho miền Nam tiếp tục cuộc kháng chiến. Lúc này, nguồn tài chính phục vụ cho cuộc kháng chiến chủ yếu do miền Bắc chi viện và nguồn tài trợ từ các nước bạn. Từ năm 1954, cục diện miền Nam đi theo chiều hướng mới là tiến công cách mạng. Nhiều vùng căn cứ và đơn vị bộ đội hình thành. Theo cuốn sách 5 đường mòn Hồ Chí Minh, đặc điểm của nền kinh tế vùng do chính quyền Sài Gòn kiểm soát là thị trường tự do, hàng hóa dồi dào, hoàn toàn có khả năng giải quyết hậu cần tại chỗ. Chỉ còn một vấn đề là có tiền. Lúc này, tài chính là một vấn đề vô cùng cấp thiết. Đồng đô la và tiền của chính quyền Sài Gòn đóng vai trò quan trọng. Muốn tăng cường ngoại tệ chi viện cho chiến trường thì phải tăng nguồn thu. Tuy nhiên, nguồn thu ngoại tệ của miền Bắc thông qua hoạt động xuất khẩu và dịch vụ đối ngoại còn rất hạn chế, không đủ đáp ứng nhu cầu tài chính cho chiến trường miền Nam. Tình hình càng trở nên khó khăn hơn khi từ giữa thập niên 60, Mỹ tiến hành chiến tranh phá hoại bằng không quân, khiến việc chi viện vào Nam trở nên vô cùng gian nan. Theo sách Hỏi đáp về cuộc kháng chiến chống Mỹ của nhà xuất bản Quân đội Nhân dân, để chi viện tài chính cho miền Nam, năm 1965, Trung ương Đảng cho thành lập Quỹ tiền tệ đặc biệt, bí số B29 ở miền Bắc để tiếp nhận viện trợ của nước ngoài chuyển vào miền Nam. Với hình thức hoạt động công khai, Quỹ ngoại tệ đặc biệt mang danh nghĩa Cục Ngoại hối của Ngân hàng Quốc gia Việt Nam để hợp pháp hóa thủ tục. Để đảm bảo tuyệt đối bí mật và an toàn, Quỹ chịu sự chỉ đạo đơn tuyến, không thuộc Ngân hàng Quốc gia. Quỹ lấy danh nghĩa công khai là Cục Ngoại hối của Ngân hàng Quốc gia Việt Nam để che giấu nhiệm vụ chi viện cho chiến trường bằng ngoại tệ. Mọi hoạt động trong con đường chi viện đều hoạt động dưới danh nghĩa của Cục Ngoại hối. Trong thực tế, B29 tồn tại và hoạt động như một ngân hàng ngoại hối đặc biệt, phục vụ riêng cho việc chi viện chiến trường bằng ngoại tệ. Biên chế của B29 trong thời gian 10 năm, từ 1965 đến 1975 là khoảng 10 người. Người trực tiếp điều hành là ông Mai Hữu Ích, Phó Cục trưởng Cục Ngoại hối, Ủy viên Ban Viện trợ miền Nam. Ông Lê Văn Châu, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước, cựu cán bộ B29 cho biết. Ở đây là một cái đơn vị gọi là rất nhỏ, số lượng người cũng nhiều, chỉ độ hơn chục anh chị em thôi, nhưng mà đều là những cán bộ được đào tạo toàn diện, nó có thể hoạt động đa năng được. Thực ra là trong hoạt động này là hoạt động đơn tuyển thôi, ai làm thì biết việc của người này. Nhiệm vụ của B29 là tập trung ngoại tệ viện trợ, đảm bảo chi viện kịp thời cho tiền tuyến. Tại miền Nam, Thường vụ Trung ương Cục miền Nam lúc này cũng bắt đầu cho hình thành một đơn vị có nhiệm vụ chuyển tiền chi viện tới các đoàn quân giải phóng miền Nam, đồng thời theo dõi tình hình kinh tế của chính quyền Sài Gòn để báo Trung ương Cục miền Nam. Đơn vị này mang bí số N2683. Trưởng ban N2683 là ông Nguyễn Văn Phi, 10 Phi và phó trưởng ban là ông Lữ Minh Châu, 3 Châu. Cán bộ chiến sĩ N2683 là 109 người. Ngoài ra tại Trung ương Cục miền Nam còn có đơn vị C32, Ban Ngân khố tín dụng R là tổng kho quỹ tiếp nhận, vận chuyển, bảo quản, chế biến hối đoái, cấp phát tiền.
Một đơn vị khác là B68 gồm các cán bộ ngân hàng miền Bắc chi viện bổ sung vào chiến trường từ Trị Thiên vào miền Nam. Tất cả các đơn vị được kết nối và bố trí thành một con đường ngoại tệ đặc biệt để phục vụ cho nhu cầu tài chính ở tiền tuyến. Giai đoạn 1, từ năm 1965 đến 1973, chuyển tiền mặt, gọi tắt là AM. Theo báo Quân đội Nhân dân, quá trình chuyển tiền từ nước ngoài vào các chiến trường miền Nam là một nhiệm vụ phức tạp. Đầu tiên, tiền được đổi tại Hồng Kông, sau đó vận chuyển về Quảng Châu, từ Quảng Châu chuyển tiếp về Hà Nội. Cuối cùng, tiền được đưa vào các chiến trường miền Nam. Quy trình này đảm bảo nguồn tài chính ổn định và bảo mật, giúp cách mạng duy trì sức mạnh cả về quân sự lẫn kinh tế. Nguồn tiền này được cất giữ tại tầng hầm của Ngân hàng Nhà nước Trung ương, số 49 Lý Thái Tổ, dưới sự quản lý của B29. Đến thời điểm thích hợp, đơn vị C100 của đoàn 559 cùng với B29 phối hợp để hoàn tất thủ tục giao nhận, đóng thùng và vận chuyển tiền đi. Tiền được đặt trong các hòm kẽm chống cháy và giấu kỹ trong thùng gỗ, sau đó được vận chuyển bằng xe tải của đơn vị C100 thuộc đoàn 559 chạy dọc theo đường Trường Sơn. Quá trình này đầy nguy hiểm khi các chuyến xe phải liên tục đối mặt với các trận càn của địch, sự tấn công của gián điệp biệt kích cùng nhiều hình thức phá hoại khác. Nhờ vào sự ủng hộ của chính quyền Campuchia dưới thời Hoàng thân Sihanouk, người có thiện cảm với Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam, B29 chuyển qua vận chuyển bằng đường hàng không. Tiền được đặt trong các vali hoặc đóng thùng lớn như hàng xuất khẩu. Tuyến đường vận chuyển qua hàng không từ Hà Nội đến Phnom Penh hoặc từ Hà Nội qua Quảng Châu rồi đến Phnom Penh, từ Phnom Penh chuyển đến Tây Ninh và phân bố ra các mặt trận phía Nam. Tuy nhiên, sau khi tình hình chính trị Campuchia biến đổi thì con đường hàng không bắt đầu hạn chế. Ta lại chuyển sang vận chuyển tiền qua con đường Trường Sơn bằng xe tải quân sự và những con tàu không số trên biển. Khi tiền vào đến miền Nam, các cán bộ phải đối mặt với nhiều khó khăn trong việc đổi tiền. Tại chiến trường, loại tiền cần thiết nhất là tiền Sài Gòn, mật danh là tiền Z và đô la Mỹ. Bên cạnh đó, còn có các đồng tiền khác như Ria Campuchia, Kíp Lào và Bạt Thái Lan. Mỗi loại tiền phục vụ cho những nhu cầu khác nhau. Ông Nguyễn Nhật Hồng, người phụ trách trực tiếp B29, cho biết hệ thống mã hóa được sử dụng để chuyển đổi các loại tiền. Chẳng hạn AZ là mã chuyển đổi đô la Mỹ thành tiền Sài Gòn, AK là đổi sang kíp của Lào, AB là đổi sang bạt của Thái Lan, AR là đổi sang Ria của Campuchia. Việc chuyển đổi này giúp đáp ứng nhu cầu tài chính phù hợp cho từng khu vực hoạt động cách mạng. Tuy nhiên, việc chuyển đổi hàng triệu đô la mỗi năm là một thách thức lớn. Ban đầu, tiền được đổi ở các tiệm vàng tại Sài Gòn. Các cán bộ chia nhỏ số tiền và đổi dần, mỗi ngày đến 4 tiệm, mỗi tiệm đổi 500 đô. Sau khoảng 15 ngày thì hoàn tất và quay lại từ đầu. Tuy nhiên, phương pháp này không thể kéo dài được lâu vì lượng tiền đổi được quá ít, không đủ để thanh toán nhanh các đơn hàng lớn. Để giải quyết, các cán bộ bắt đầu dựa vào chợ đen, nơi tỷ giá đô la cao hơn tỷ giá chính thức. 1 đô la Mỹ có thể đổi được 190 đồng Sài Gòn thay vì 140 đồng theo tỷ giá chính thức. Các chiến sĩ giả làm Việt kiều về nước, nói tiếng Anh để đổi tiền ở chợ đen. Phương pháp này giúp đổi được nhiều tiền hơn và ít nguy cơ bị lộ, nhưng vẫn phải cẩn trọng. Mỗi lần chỉ đổi vài nghìn đô la để tránh bị chú ý. Tiền sau khi đổi xong được phân bổ đến các khu vực lớn như Trị Thiên Huế, Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ. Tại mỗi khu vực, các đơn vị tiếp nhận và phân phát theo nhu cầu của từng nơi. Mặc dù hiệu quả hơn so với cách đổi ở tiệm vàng, nhưng phương pháp này vẫn gặp hạn chế. Việc giả làm Việt kiều chỉ có thể thực hiện khoảng 12 lần mỗi năm.
Thêm vào đó, chiến tranh ngày càng ác liệt khiến việc vận chuyển tiền ngày càng khó khăn. Đường biển dễ gặp tàu địch, đường bộ bị máy bay đánh phá. Sau cuộc đảo chính của Lơn Lơn ở Campuchia, đường hàng không cũng trở nên không an toàn. Giai đoạn 2, từ 1972 đến 1975, phương pháp chuyển ngân, thường gọi là FM. Theo cuốn sách Năm đường mòn Hồ Chí Minh của tác giả Đặng Phong, để khắc phục những hạn chế ở phương pháp AM, B29 đã nỗ lực tìm ra phương pháp vận chuyển mới là FM, hình thức chuyển ngân. Bản chất của hai phương pháp trên là chúng ta chuyển tiền vào tài khoản các nhà tư sản yêu nước ở Sài Gòn, sau đó nhờ họ rút tiền, giao cho các cơ sở cách mạng. Theo cách này, tiền chi viện gọi là Z được lấy ngay tại Sài Gòn thông qua một đầu mối của N2683 tại nội thành Sài Gòn với mật danh C130 do ông Lâm Dân Xanh, một thương nhân đảm nhiệm. Sau đó hoàn trả cho các nhà cung cấp tại ngân hàng nước ngoài bằng đô la Mỹ. Nhà cung cấp tiền Z tại Sài Gòn là những chủ kinh doanh lớn, sẵn sàng hợp tác với Dân Xanh. Họ có tài khoản tại các ngân hàng thương mại nước ngoài và ở Sài Gòn. Theo sự thỏa thuận với N2683, họ rút tiền Z từ ngân hàng với lý do sản xuất kinh doanh, thực tế là để cung cấp cho cách mạng. Thí dụ, trường hợp ông Trần Tư An, một Hoa Kiều chuyên nhập vàng từ Hồng Kông về bán buôn cho các chủ tiệm vàng ở Sài Gòn, đã đồng ý cung cấp tiền Z cho Dân Xanh. Đổi lại, ông được thanh toán bằng ngoại tệ vào tài khoản của mình ở nước ngoài. Trần An rút tiền tại Sài Gòn cho N2683. Sau đó, đô la Mỹ sẽ được B29 thanh toán vào tài khoản của Trần An tại Hồng Kông. Như thế, về phía Trần An đã giải quyết được việc rất quan trọng là hợp thức hóa được số tiền bán vàng ở trong nước và tiền đô la Mỹ ở ngân hàng nước ngoài. Sau vài chuyến thuận lợi, ông Mười Phi báo cáo với các đồng chí Phạm Hùng và Nguyễn Văn Linh thì được nhất trí cho thực hiện FM lâu dài. Để thực hiện thành công hoạt động tài chính mật FM, cần có một hệ thống tổ chức phức tạp và được bố trí công phu. Sau khi tiền được nhận và cất giữ tại các kho phân tán do ông Trần Tư An sắp xếp, công tác vận chuyển được thực hiện một cách cẩn trọng. Ông Dân Xanh tổ chức các đoàn xe tải chở hàng và tiền mặt cùng lúc để đảm bảo sự hợp pháp và an toàn. Các xe tải chở hàng như đậu và phân bón đến chợ lớn, đồng thời kết hợp chuyển tiền về các vùng căn cứ kháng chiến. Trần An phối hợp xây dựng các kho chứa bí mật và kiên cố để bảo quản tiền. Đồng thời các phương tiện vận chuyển như xe tải và tàu thuyền cũng được huy động. Dân Xanh đã lập ra nhiều lớp bình phong như các đoàn xe tải và tàu buôn di chuyển giữa miền Nam và miền Trung. Các đoàn xe này không chỉ vận chuyển hàng hóa mà còn lén lút đưa tiền ra các khu căn cứ, thường phải đối mặt với nguy hiểm từ kẻ thù trên cả đường bộ và đường biển. Ví dụ như trường hợp hai tàu Phương Mai và Thuận Phong đã buôn bán bia từ Sài Gòn đến Huế, Đà Nẵng và trên đường đi dừng lại ở Vũng Rô, Phú Yên để chuyển tiền lên núi cho bộ đội. Tiền chi viện được quản lý chặt chẽ bởi các cơ quan tài chính và ngân tín tại các vùng căn cứ kháng chiến. Ở các căn cứ xa xôi và hẻo lánh, nơi hệ thống ngân hàng không tiếp cận được, việc vận chuyển tiền vẫn phải thực hiện theo phương pháp thủ công. Còn ở những nơi gần các thị trấn và thị xã, phương pháp chuyển ngân đã được áp dụng. C130 đảm nhận vai trò quan trọng trong việc bố trí các đầu mối tại các thị trấn, thị xã, nơi người của các khu căn cứ đến nhận tiền. Đặc biệt, tuyến chuyển ngân từ C130 tại Sài Gòn về miền Tây rất quan trọng do tình hình tài chính tại chỗ ngày càng khan hiếm, địch kiểm soát chặt chẽ các vùng nông thôn. Sau khi tiền được đưa về các căn cứ, nhiệm vụ tiếp theo là của B29. Lữ Minh Châu thông báo về Hà Nội cho ông Nguyễn Nhật Hồng bằng mật mã nhằm thanh toán cho các đối tác bằng cách chuyển tiền vào tài khoản của họ ở nước ngoài. Việc thanh toán quốc tế này được thực hiện thông qua các ngân hàng ở Hồng Kông, Bắc Kinh, Paris và London với sự hỗ trợ của Liên Xô. Cuối cùng, công tác tiếp nhận và phân phối tại B2 và các địa bàn khác được Trung ương Cục miền Nam chỉ đạo, với C32 làm đơn vị kho quỹ trực thuộc Ban Kinh tài của Trung ương Cục miền Nam tiếp nhận và phân bổ tiền từ Trung ương. Cuộc kháng chiến chống Mỹ kết thúc với thắng lợi trọn vẹn. Quỹ ngoại tệ đặc biệt và bộ máy kinh tế tài chính của Đảng ở các chiến trường miền Nam cũng chấm dứt nhiệm vụ lịch sử của mình.
những chiến sĩ làm việc trong con đường tiền tệ đặc biệt tiến hành quyết toán đúng với nghiệp vụ ngân hàng. Theo lời kể của ông Nguyễn Nhật Hồng, người trực tiếp phụ trách B29, từ năm 1965 đến 1975, B29 đã tiếp nhận 678.700 triệu đô la Mỹ, trong đó hơn 626 triệu đô la là tiền viện trợ đặc biệt, hơn 24 triệu đô la là tiền của các tổ chức và nhân dân quốc tế ủng hộ, gần 21 triệu đô la là tiền lãi kinh doanh chuyển đổi và gửi ngoại tệ ở nước ngoài, gần 7,5 triệu đô la là lãi từ tiền dự trữ của chiến trường sau giải phóng. Như vậy, trong suốt cuộc kháng chiến chống Mỹ, bộ máy vận chuyển số lượng tiền kể trên, bao gồm những chiến sĩ thầm lặng ở B29, N2683, đoàn 795 và những người ở nước ngoài đã đóng góp công sức to lớn vào thắng lợi cuối cùng. Chiến tranh tuy đã lùi xa nửa thế kỷ, đất nước ta đã đi vào kỷ nguyên độc lập và phát triển. Tuy nhiên, những đóng góp của các chiến sĩ trong con đường tiền tệ đặc biệt ấy vẫn còn nguyên giá trị.